Xin chào mọi người. Thứ tư tuần trước thì mình đã phải hoãn lịch phát sóng tập 4 này vì bà nội mình mới mất. Cũng không phải mình không có thời gian để hoàn thiện nội dung, chỉ là mình không muốn có một hoạt động nào khác trong lúc đó. Mình muốn dành vài phút để tâm sự về những điều mà mình đã chiêm nghiệm trong suốt tuần qua. Cách đây không lâu thì mình và gia đình có về quê để thăm bà nội của mình. Bà năm nay 96 tuổi. Lúc đó bà cũng đang khá là yếu. Mình có ngồi cạnh bà một lúc lâu, cố gắng nói chuyện với bà nhưng bà đã không nhận ra mình là ai nữa rồi. Chỉ có thể nắm tay và nhìn mình rất tình cảm. Mình chợt nhận ra một chân lý là ai rồi cũng sẽ đến ngày phải ra đi. Vậy chúng ta đến với thế giới này để làm gì? Mình cũng đã nghe rất nhiều người nói về chủ đề này rồi, nhưng chứng kiến bà nằm trên giường như vậy, tự dưng mình thấy câu hỏi ấy thật khó trả lời. Chúng ta làm lụng vất vả để rồi có chung một kết cục. Có rất nhiều gia đình thậm chí còn không hòa thuận với nhau, anh chị em mâu thuẫn, thiếu đoàn kết để rồi cuối cùng cũng không thể tránh khỏi quy luật của cuộc sống. Vậy tại sao không yêu thương nhau? Tại sao không cùng nhau tạo nên thật nhiều khoảnh khắc đẹp? Thời gian là hữu hạn. Cuộc sống này quý giá nhất là tình thương dành cho nhau. Bản thân mình thấy vậy. Không có gì có thể quan trọng hơn tình yêu thương và sự quan tâm giữa những người thân trong gia đình, giữa những người bạn tốt. Với mình, những người thân yêu là động lực to lớn nhất để mình nỗ lực mỗi ngày, quyết tâm cố gắng vượt qua những giai đoạn khó khăn để rồi cả nhà được sum họp mỗi dịp lễ Tết. Anh em bạn bè mỗi lần có dịp hàn huyên với nhau đã là quá hạnh phúc rồi. Tự nhiên hôm nay mình hơi cảm xúc một tí. Giờ thì chúng ta cùng quay trở lại với nội dung chính của tập ngày hôm nay. Đây là tập thứ 4 trong series Lương Xuân Trường The Story, phát sóng trên kênh HT6 Podcast. Và như thường lệ, các tập podcast của mình sẽ được phát dạng video trên nền tảng YouTube và audio trên các nền tảng Spotify, Apple Podcast và Google Podcast. Qua đây thì mình cũng xin được thông báo là kênh của mình sẽ nghỉ trong 2 tuần của Tết Nguyên đán. Tập 5 sẽ trở lại vào ngày 21 tháng 2 năm 2024. Hy vọng lúc đó chúng ta sẽ gặp lại nhau với một tinh thần đầy hứng khởi khi bước sang năm mới Giáp Thìn. Đối với các khán giả, từng tập podcast của mình sẽ được lên đều đặn vào ngày thứ 4 hàng tuần. Tuy nhiên để có thể kịp mốc thời gian đó, lên sóng từng tập cho đúng hẹn, mình đã phải chuẩn bị nội dung cho các tập từ trước ngày lên sóng khá lâu. Với tập 4 này, mình đã thực sự mất rất nhiều thời gian để hoàn thành phần nội dung. Ý tưởng thì có, nhưng để làm ra thì không thực sự dễ dàng. Tính của mình cũng khá là cầu toàn. Một sản phẩm viết ra, nếu chính bản thân mình đọc lại mà không cảm thấy ưng thì làm sao khán giả có thể đón nhận với hiệu ứng tích cực được. Chính vì lý do đó mình mất đến hơn 3 tuần để làm cho riêng phần nội dung của tập 4 này. Mình cứ viết rồi lại xóa mà chưa thể có được một sản phẩm ưng ý. Cứ liên tục như vậy, kết quả vẫn chỉ là một trang giấy trắng vì bản thân mình đã đắn đo rất nhiều. Thế rồi mình đã thực sự tìm được cảm xúc, và thứ cảm xúc mà mình có được chính là từ sự ủng hộ của các khán thính giả. Tập 4 này được hoàn thành ở thời điểm một tuần sau khi tập podcast đầu tiên mang tên Mình đã chọn bóng đá hay bóng đá chọn mình được phát sóng. Từ những giây phút xem buổi công chiếu của tập 1 đó, mình thực sự cảm thấy xúc động với tình cảm mà các bạn dành tặng. Có những bạn khán thính giả thậm chí đã chờ đợi giây phút tập 1 được công chiếu. Có những bình luận nói rằng các bạn đã theo dõi và ủng hộ mình từ rất nhiều năm nay và thấy rằng hoạt động podcast này thực sự có ý nghĩa. Lượt đăng ký cũng tăng dần lên khiến cho mình cảm thấy rất xúc động. Mình cũng không đặt quá nhiều kỳ vọng rằng sẽ được thật nhiều người chú ý đến kênh của mình. Tuy nhiên, sự ủng hộ của mọi người đã thực sự khiến cho mình cảm thấy bất ngờ. Đây là động lực rất lớn để mình có thể tiếp tục kể cho mọi người nghe nhiều câu chuyện có ý nghĩa hơn. Và mình thực sự muốn cảm ơn các bạn vì điều đó. Với những sự ủng hộ đó, mình chợt nhận ra là cái tên Lương Xuân Trường cũng đã được mọi người biết đến hơn chục năm rồi. Từ những giải đấu chính thức đầu tiên trong sự nghiệp quần đùi áo số của mình ở màu áo U19 Việt Nam, cho đến mùa giải đầu tiên thi đấu cho đội 1 Hoàng Gia Lai ở sân chơi V-League. Đó là những năm tháng mà tụi mình được trình làng trước số đông khán giả. Cũng là khoảng thời gian đem đến bước chuyển mình quan trọng trong cuộc đời cũng như trong sự nghiệp bóng đá của mình. Ngược trở lại về tháng 9 năm 2023,
mình đã cùng thầy Zom và các anh em ở U19 Việt Nam chinh chiến tại giải U19 Đông Nam Á trên đất Indonesia. Đội hình của U19 Việt Nam năm đó đa số là học viên của Học viện Hoàng Gia Lai JMG, kết hợp với 8 cầu thủ đã thể hiện xuất sắc ở các giải trẻ trong nước. Với các cầu thủ từ những lò đào tạo khác, họ đã được va vấp ở nhiều giải trẻ chính thức trong nước và quốc tế. Tuy nhiên với các cầu thủ của học viện, đây mới chỉ là lần đầu bọn mình được chính thức ra trận. Trước đó thì chỉ tập luyện tại Hàm Rồng hoặc đi tập huấn ở nước ngoài, chứ chưa được tham dự bất kỳ một giải đấu chính thức nào. Chính vì điều này mà tụi mình đặt chân đến Indonesia với tâm trạng vô cùng háo hức. Dù là lần đầu tiên tham gia một giải chính thức nhưng bọn mình không hề cảm thấy hồi hộp hay e sợ điều gì. Những gì được tập luyện từ năm 2007, bọn mình đều đem vào trong từng trận bóng. Ngày đó chơi bóng thực sự phải dùng từ sướng. Tụi mình chơi bóng một cách rất vô tư, tự tin ban bật và thi triển lối đá quen thuộc Tiki-taka. Chính tâm lý thoải mái đó đã giúp U19 Việt Nam vượt qua toàn bộ các đối thủ gặp phải là U19 Thái Lan, U19 Malaysia, U19 Indonesia, U19 Myanmar, U19 Brunei và U19 Lào để tiến đến trận chung kết. Bọn mình năm đó thắng giòn giã và bắt đầu được truyền thông ca tụng. Chỉ hơi tiếc là mình bị gãy tay trong trận đấu với U19 Myanmar ở lượt trận cuối cùng của vòng bảng và phải nghỉ toàn bộ chặng đường còn lại của giải. Đến trận chung kết, bọn mình gặp lại chủ nhà U19 Indonesia, đối thủ mà chúng mình đã đánh bại ở vòng bảng. Ngày hôm đó, sức ép mà cổ động viên chủ nhà tạo ra trên các khán đài sân vận động Gelora Delta là vô cùng khủng khiếp. Tuy nhiên điều này không làm các anh em nao núng. Những bạn nào đã trực tiếp theo dõi trận đấu ngày hôm đó sẽ thấy các cầu thủ U19 Việt Nam vẫn tự tin thực hiện những miếng đánh quen thuộc và tạo ra rất nhiều cơ hội về phía khung thành đối phương. Bên kia chiến tuyến thì các cầu thủ U19 Indonesia liên tục sử dụng lối đá rắn và có phần thô bạo. Với các cầu thủ đến từ học viện thì việc này khiến bọn mình gặp đôi chút e ngại, bởi trước đó chúng mình rất hiếm khi được trải nghiệm việc thi đấu với những đối thủ có lối chơi rắn và vào bóng mạnh bạo kiểu như vậy. Nên khi các bạn Indonesia chơi xấu, bọn mình đương nhiên cũng cảm thấy hơi rén. Mình nghĩ ai cũng vậy thôi, nhưng rồi nó cũng chỉ làm ảnh hưởng một phần nhỏ, vì khi có bóng trong chân là bọn mình lại quên hết, vẫn thi đấu một cách thăng hoa, thậm chí còn cảm thấy phấn khích khi đội bạn cứ liên tục phải đi phạm lỗi như vậy. Có cảm giác chúng ta sớm muộn rồi sẽ có bàn thắng, tiếc là điều đó không đến. Ngày hôm đó, thần may mắn ngoảnh mặt lại với những cú sút của bọn mình. Sau 120 phút thì hai đội bước vào loạt đá luân lưu may rủi. Người may là đội chủ nhà, còn phần rủi thì thuộc về U19 Việt Nam bọn mình. Sau trận đấu mình rất hụt hẫng, ngồi trên khán đài mà lúc đó chỉ ước rằng giá như mình đủ khỏe mạnh để có thể chiến đấu cùng anh em. U19 Việt Nam là đội thi đấu trên cơ hoàn toàn nhưng lại không thể vô địch, và đó là sự nghiệt ngã của bóng đá. Nhưng cảm giác thất vọng đó cũng vơi đi phần nào sau khi về đến phòng, lên mạng và nhận ra toàn đội đã được khán giả ủng hộ rất nhiều sau trận chung kết. Khán giả nhà ấn tượng với lối đá của U19 Việt Nam ở giải đấu đó. Họ dành lời khen ở phần bình luận trên các diễn đàn, thậm chí có những lời tâng bốc nói rằng chúng mình chính là tương lai của bóng đá Việt Nam. Sự thật là U19 Việt Nam không chiến thắng trên sân bóng nhưng đã giành được tình cảm to lớn trong lòng người hâm mộ. Sau giải đấu đó là vòng loại U19 châu Á năm 2014, nơi mà chúng mình giành 3 trận toàn thắng, trong đó có chiến thắng 5-1 trước U19 Úc, được báo chí ví như chấn động châu lục. Từ đấy, U19 Việt Nam thực sự tạo được tiếng vang đối với các khán giả nhà. Mọi người quan tâm nhiều đến cái tên U19. Cứ như thể chúng mình đã giúp bóng đá nước nhà đi lên một tầm cao mới vậy. Đến năm 2014, mọi hành trình của U19 Việt Nam đều nhận được sự chú ý từ truyền thông và người hâm mộ. Từ chuyến tập huấn kéo dài hơn 1 tháng của U19 Việt Nam tại châu Âu cho đến những giải đấu mà bọn mình tham gia như giải giao hữu U19 Nutifood tại sân Thống Nhất, U22 Đông Nam Á Cup Hassanan Bolkiah tại Brunei hay U19 Đông Nam Á ở sân vận động Mỹ Đình. Tụi mình đi đến đâu cũng đều nhận được sự ủng hộ lớn từ khán giả nhà, đủ để thấy
tình yêu bóng đá của người Việt Nam mình lớn đến thế nào, dù khi đó tụi mình mới chỉ là các cầu thủ trẻ. Những lần tụi mình được đá ở sân nhà thì khán đài đều không còn chỗ trống, và dù trong quãng thời gian đó U19 Việt Nam thất bại cả 3 trận chung kết, nhưng tình cảm mà người hâm mộ dành tặng không hề giảm đi. Nói thật là khi nhận được sự quan tâm của mọi người nhiều đến vậy, bản thân mình không thể tránh khỏi sự choáng choáng. Ngẫm lại thì mình thấy ở thời điểm đó, mình đã cảm thấy rất hưng phấn mỗi khi được mọi người quan tâm. Sau mỗi trận đấu mà mình làm tốt, mình đều mong chờ những bình luận và nhận xét tích cực về màn trình diễn của mình. Nhưng rồi chính những điều đó lại góp phần khiến các cầu thủ bị căng cứng khi thi đấu ở vòng chung kết U19 châu Á năm 2014. Giải đấu mà nếu được lọt vào vòng bán kết thì tụi mình sẽ có vé đi U20 World Cup. Sự yêu mến, quan tâm và kỳ vọng của mọi người lúc đó lại trở thành áp lực đối với đôi chân của tụi mình. Cộng thêm những đối thủ là U19 Hàn Quốc và U19 Nhật Bản quá mạnh, nên bọn mình đã bị loại khỏi cuộc chơi chỉ sau 2 lượt trận đầu tiên. Chỉ đến khi U19 Việt Nam đã bị loại chính thức, không có được tấm vé đến U20 World Cup, thì bọn mình mới thực sự cởi bỏ áp lực và thi đấu một trận tuyệt hay trước đối thủ U19 Trung Quốc ở lượt trận cuối cùng của vòng bảng. Mình nghĩ là tụi mình đã phát triển về mặt tâm lý rất tự nhiên. Tụi mình cũng không hề tự cao, tự đại sau mỗi lần được khán giả khen ngợi. Tuy nhiên càng được khen thì đồng nghĩa với việc sự kỳ vọng càng trở nên lớn hơn. Và khi đó tụi mình đã nghĩ mình có thể đánh bại mọi đối thủ, dù là Hàn Quốc hay Nhật Bản, đúng với những gì mà phần đông khán giả nhà kỳ vọng. Và phải trải qua những giai đoạn như này thì mới nhận ra được những mặt trái của những lời khen chê. Theo thời gian thì mình dần rút ra bài học, đó là mình hãy chỉ đọc những bình luận đó cho vui, bởi sự đánh giá của cộng đồng mạng chỉ là quan điểm của từng cá nhân. Và đa phần mọi người không phải là những người làm chuyên môn bóng đá. Mình có thể cởi mở với những đánh giá, góp ý, nhưng nên là từ những người có chuyên môn. Còn những lời nhận xét khác thì mình sẽ không mấy bận tâm. Với cá nhân mình và đa số các cầu thủ của học viện, mạng xã hội là nơi mà tụi mình rất dè chừng. Việc chia sẻ cảm xúc, trạng thái của mình lên mạng xã hội cũng rất thú vị, nhưng đó cũng có thể là nơi mình bắt gặp những điều không hay. Giả dụ như những comment tiêu cực, thiếu tính xây dựng, những bài viết không đúng sự thật về mình. Mạng xã hội là nơi hoạt động vô cùng tự do, nên việc kiểm soát được mọi thứ liên quan đến mình ở đó gần như là điều không thể. Và là những cậu bé mới trưởng thành thì chắc chắn tụi mình đã từng bị ảnh hưởng về mặt tâm lý. Về sau này, nhiều cầu thủ Hoàng Anh Gia Lai có xu hướng ngại truyền thông, và cách trả lời của tụi mình khi đứng trước cánh báo giới cũng tỏ ra khá miễn cưỡng. Kiểu như sợ bị tấn công, sợ bị nói một đằng rồi báo chí lại viết một nẻo. Công bằng mà nói thì trong ngành báo thể thao có rất nhiều anh chị nhà báo phóng viên viết bài thực sự có tâm và rất đúng với thực tế. Nhưng bên cạnh đó cũng có nhiều người chủ yếu giật tít và tạo drama để kiếm view. Chính vì nhiều lần đọc được những thông tin không đúng sự thật về mình mà từ đó tụi mình rất dè dặt trước báo chí truyền thông. Nên là cho đến bây giờ mình gần như không đọc bất kỳ thông tin nào liên quan đến bản thân mình. Trên mạng xã hội mình cũng không để cho bất kỳ thông tin nào liên quan đến bóng đá Việt Nam xuất hiện. Bạn bè, người thân nhiều khi gọi điện hỏi về thông tin này, thông tin kia có đúng không vì thấy báo chí viết. Mình thì hay trả lời là hãy chỉ tin 10% trong số đó thôi. Nhưng mà đâu phải mình có thể ngay lập tức nhận ra điều đó khi còn trẻ được. Cũng có lần mình muốn lên mạng đôi co với những lời lăng mạ, bịa đặt. Nhưng dần dần mình nhận ra bản thân mình không nhất thiết phải làm điều đó. Tức thì có tức, nhưng càng trưởng thành thì mình càng biết cách xử lý nó. Bây giờ thỉnh thoảng mình cũng có đọc, nhưng đúng là chỉ đọc cho vui, nên dù có những bình luận tiêu cực, thậm chí thiếu văn hóa và mang tính lăng mạ, thì mình cũng chỉ mỉm cười cho qua. Bởi vì ai cũng có cuộc sống của riêng mình. Đến cuối ngày thì ai cũng sẽ chỉ bận tâm về chính bản thân mình mà thôi. Nhưng nói vậy thôi, việc nổi tiếng, được nhiều người biết đến hay nhận ra ở những nơi công cộng cũng khá là thú vị. Vì ít hay nhiều thì mình cũng biết được rằng khi đó mình đã làm được một điều gì đó ở trên sân cỏ để chiếm được tình cảm từ mọi người rồi. Ngoài sự phiền toái thỉnh thoảng gặp phải thì mình cũng được đón nhận sự yêu thương, những món quà và cả sự ủng hộ của các khán giả khi làm kênh podcast này.
Như Sơn Tùng MTP từng nói một câu mà mình rất ấn tượng: muốn ngồi ở vị trí không ai ngồi được thì phải chịu cảm giác không ai chịu được. Cái gì cũng có hai mặt của nó, và mình thật sự rất trân trọng vì được mọi người biết đến. Nói đến việc trân trọng khi được mọi người biết đến, một thì phải cảm ơn quãng thời gian mang tên U19 gấp 10 lần. Đó là quãng thời gian đã cho mình danh tiếng, cho mình sự trải nghiệm. Ở trong màu áo U19 Việt Nam, mình và anh em đã từng vào đến 3 trận chung kết, thắng đối thủ mạnh Australia 2 lần, và cũng có những trận thi đấu rất hay nhưng thua đáng tiếc khi chạm trán U19 AS Roma và U19 Tottenham Hotspur. Đó là quãng thời gian chưa trọn vẹn, bởi đội không thể giành được một danh hiệu vô địch nào và cũng thất bại trong việc đoạt vé đến U20 World Cup. Nhưng mà mọi người vẫn hay nói vui, đó là tình chỉ đẹp khi còn dang dở. Sự dang dở này chính là động lực để tụi mình trở nên mạnh mẽ hơn về sau này. Sau hành trình ở U19 Việt Nam, các khán giả tiếp tục ủng hộ tụi mình ở cấp câu lạc bộ. Giải đấu U21 quốc tế năm 2014 tại Cần Thơ đến mãi sau này vẫn được tập đoàn truyền thông thanh niên gọi là một mùa giải lịch sử. Bởi tất cả các trận đấu có sự xuất hiện của U19 Hoàng Gia Lai khi đó đều cháy vé. Đó là động lực để toàn đội giành chức vô địch. Đến cuối năm 2014, gần như toàn bộ các cầu thủ khóa 1 và khóa 2 của Học viện Hoàng Gia Lai Arsenal JMG được chú Ba Đức đưa lên đội 1 để thi đấu ở sân chơi V-League. Trong khi các đàn anh gắn bó lâu năm được bật đèn xanh để rời đi. Ít nhiều thì lúc đó tụi mình cũng cảm thấy ngại. Nếu ở trong tình thế của các anh lớn khi đó thì bản thân mình cũng sẽ cảm thấy chạnh lòng. Năm đầu tiên lên V-League và ngay lập tức được trao tấm bằng đội trưởng, mà trong đội hình lúc đó vẫn còn một số đàn anh, nên thú thực là mình đã cảm thấy khá áp lực. Nhưng ngày đó còn trẻ, mình vẫn có sự hồn nhiên, vô lo vô nghĩ, nên khi vào sân là lại quên ngay. Theo mình nghĩ, quyết định thay máu lực lượng của chú Ba đã được lên kế hoạch ngay khi học viện được thành lập. Đó là việc đôn cả lứa 1 của học viện cùng thầy Dôm lên và giữ lại một số anh lớn để đồng hành. Nếu mình là chú Ba, chắc mình cũng sẽ không có nhiều lựa chọn. Mình đoán là chú Ba và thầy Dôm đều muốn trong một tập thể không có nhiều sự khác biệt về cả tư duy chơi bóng lẫn những khía cạnh liên quan đến đời sống ngoài bóng đá. Mình không nói là các anh lớn được bật đèn xanh để đi là không đủ tốt, chỉ đơn giản là lãnh đạo và ban huấn luyện cho là không có sự phù hợp. Ban đầu thì quyết định đó có phần nào đúng. Ở trận ra mắt sân chơi V-League, Hoàng Gia Lai của tụi mình đã giành chiến thắng thuyết phục 4-2 trước câu lạc bộ Khánh Hòa. Đó là trận đấu mà cả mình, Tuấn Anh và Công Phượng đều đã ghi những bàn thắng rất đẹp mắt. Ngày hôm đó, sân vận động Pleiku cũng xảy ra tình trạng vỡ sân. Sức chứa 12.000 của 4 phía khán đài là không đủ với nhu cầu của các khán giả. Suốt cả tuần sau trận đấu đó, những hình ảnh ở sân Pleiku luôn được nhắc đến. Sau trận ra mắt như mơ đó thì các khán giả lại càng ủng hộ Hoàng Gia Lai nhiều hơn. Mọi người gọi Hoàng Gia Lai là đội bóng quốc dân, chen chúc mua vé ở những địa điểm mà Hoàng Gia Lai thi đấu. Chỉ tiếc là quãng thời gian trăng mật kéo dài không lâu. Sau trận thắng bùng nổ ngày mở màn, Hoàng Gia Lai tiếp tục phải nhận những kết quả không tốt. Thậm chí đã có nhiều thời điểm tụi mình đứng ở vị trí cuối bảng xếp hạng. Nhưng lạ lùng thay, phong độ toàn đội kém đến như vậy, nhưng đi đến đâu, Hoàng Gia Lai cũng được khán giả ủng hộ hết mình. Ngày đó trên kênh VTV cũng luôn chọn phát sóng trực tiếp các trận của Hoàng Gia Lai. Không quá khi nói sự quan tâm của truyền thông và khán giả dành cho một đội bóng đua trụ hạng, nhưng Hoàng Gia Lai hồi đó còn lớn hơn cả cuộc đua vô địch. Đó là quãng thời gian khá căng thẳng, người phải chịu áp lực nhiều nhất lúc ấy không ai khác là thầy Dôm. Với độ ngông trong phong cách huấn luyện, thầy vẫn rất chiến trong từng trận đấu. Tuy nhiên, thời gian còn lại thì mình chắc chắn một điều, thầy là người buồn và áp lực nhất. Trong lúc khó khăn như vậy thì thầy Dôm vẫn luôn là người đứng ra bảo vệ và đảm bảo rằng tụi mình được chuyên tâm chơi bóng. Và tất nhiên là từ ban lãnh đạo cho đến gia đình luôn động viên để tụi mình giữ vững tinh thần. May mắn là cuối mùa giải, Hoàng Gia Lai kịp thời tăng tốc để trụ hạng thành công. Sau mùa bóng đó, nhiều người nói rằng chú Ba đã sai lầm khi đưa các cầu thủ trẻ lên một lúc từ quá sớm. Nhưng theo mình thì chú Ba đã làm tốt nhất có thể. Nếu là mình với tư cách của một người lãnh đạo
mình sẽ cố gắng để có sự chuẩn bị tốt hơn, sẽ trao cho thầy Rôm nhiều đặc quyền hơn như được toàn quyền quyết định việc lựa chọn các trợ lý trong ban huấn luyện, rồi được là người đưa ra quyết định trong việc lựa chọn cầu thủ ngoại. Tuy nhiên, theo mình ở Việt Nam, còn có rất nhiều yếu tố khác khiến các câu lạc bộ chưa thể làm được điều đó. Vấn đề tài chính có thể cũng là một vấn đề, nên cũng rất khó để có thể nói thế nào mới là đúng, thế nào là sai. Một giải V-League đầu tiên giống như đã kéo mình từ trên mây xuống với thực tế phũ phàng. Và trận đấu gặp Khánh Hòa trong ngày mở màn chính là cầu nối cho điều đó. Với những gì đã làm được ở trong màu áo U19 Việt Nam và trận ra quân, mình đã từng nghĩ toàn đội có thể chinh phục được sân chơi V-League. Nhưng dần dần những thất bại, những chuỗi trận thất vọng đã khiến mình hiểu ra thế nào là bóng đá chuyên nghiệp. Bóng đá chuyên nghiệp là nơi có sự tính toán thực dụng, là nơi mà các cầu thủ không chỉ chơi bóng với sự hồn nhiên vô tư ở trên sân. Họ phải làm tất cả để chiến thắng. Đội thắng cuộc là đội có phương pháp đúng hơn. Đơn giản là như vậy. Tụi mình bước vào đấu trường khốc liệt này với quá ít kinh nghiệm và sự va vấp. Rất nhiều tình huống trên sân xảy ra mà tụi mình chưa được trải qua trước đó, nên với tinh thần ngây ngô của những cầu thủ trẻ, chúng mình đã phải nhận thất bại cay đắng. Cũng nhờ thất bại đó mà sau này tụi mình đã trở nên cứng cáp hơn. Thế giới bóng đá cũng đã chứng kiến không ít những cậu bé vàng hay Wonderkid lụi tàn sớm dù từng được đánh giá là tài năng và có triển vọng lớn. Từ một cầu thủ trẻ tiềm năng để có thể trở thành ngôi sao lớn và giành những thành công là cả một quá trình. Ở trong cuộc sống cũng vậy, chúng ta luôn cần phải giữ được cho mình sự tỉnh táo trước mọi việc, không ngừng nỗ lực để có thể đạt được thành công như ta mong muốn. Còn bây giờ thì mình xin được kết thúc tập podcast ngày hôm nay ở đây. Nếu thấy hay và bổ ích, mọi người có thể like, chia sẻ video này để nhiều người biết đến kênh hơn. Đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để đón xem những tập tiếp theo của mình. Cuối cùng, mình xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian lắng nghe tập podcast ngày hôm nay. Chúc mọi người sẽ có khoảng thời gian ý nghĩa bên gia đình trong dịp Tết này. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người vào những ngày đầu của năm mới.